Xuống phà rồi các bạn ơi. Hồi nãy mình lo quay vài chỗ nữa nên lên phà lúc đó là cũng 6 giờ kém rồi. Bây giờ này cũng 6 giờ 45 rồi. Mình sẽ chạy ra đường tắt xuất, kiếm chút gì ăn chút xíu cũng đói bụng rồi các bạn. Giờ này giọng mình nó cũng hơi khàn khàn tí rồi các bạn. Không biết cái đèn chợ sáng nó lên không để bật test thử luôn. Mình chỉnh lại cho nó đều chút xíu các bạn. Tại vì chạy thực tế là nó có thể sẽ bị chiếu cao quá hoặc là thấp quá. Cái dạng này là mình mua để mình gắn vô rồi mình không xài thì mình có thể tháo ra được đó các bạn. Cho nên là khi gắn lại thì cũng phải chịu khó chỉnh chút xíu. Cặp Kenzo V3 này á, mình mua và gắn thì chi phí 700 ngàn cái. Cặp là 1,4 triệu các bạn, chưa có tính công. Còn về hiển thị thì mình nghĩ là khá đủ rồi. Ưu điểm của cặp này á, là mình thấy nó chống nước và ngâm nước nó vẫn chạy bình thường nha các bạn. Công suất thì 18W mà cho một đống thì mình cũng thấy đủ với lại cái dung tích bình của mình. Nó có cái pha màu vàng, không có bị chói mắt cho người đối diện á. Mình thấy nó vẫn tốt hơn là so với lại là có pha đều màu trắng hết. Thì cơ bản mình tính cái công suất của con này á, là nếu mà dùng hai đèn luôn thì là 36W. Cái bình của mình nó là đang 86 ampere giờ đó. Cho nên là mình nghĩ là công suất của bình tầm 100W, con này thì 36W xe vẫn đáp ứng được thoải mái các bạn. Mình cũng không thích gắn mấy cái loại đèn to quá, nhìn nó to bự thô lắm các bạn. Còn về đèn á, thì mình thấy có rất nhiều thương hiệu chủng loại nha, to nhỏ quá trời luôn. Nhưng mà bản thân mình thì cũng ghét mấy cái bạn đi phân khối lớn á, mà mở đèn pha rồi chiếu là chạy rầm rầm các bạn. Nên mình cũng lắp lại vừa vải không có muốn sáng quá đâu. Với lại theo quan điểm mình á, tầm 18 đến 25W là đủ dùng rồi. Nó cũng không quá sáng mà nó cũng không phải là quá tối nữa như đèn zin các bạn. Thứ hai đó là giá tiền nó cũng vừa phải thôi. 600-700 ngàn để mình nghĩ các bạn chơi được, gắn được chứ. Với tầm vài 3 triệu mình thấy có mấy cặp đèn tool đó 7-8 triệu, 10 triệu gì đó mình thấy quá phí. Mấy con xe cũ như là mình đi ADV 150 nè, BMW C400 GT, mình cũng lắp cái thương hiệu này rồi nên mình quen đó các bạn. Có mấy cái loại sau này khi mà mình mua con này mình lắp thì mình thấy nó có vuông vức đẹp hơn, sáng hơn tí. Nhưng mà mình cũng không yên tâm lắm tại vì mình xài cái thương hiệu này lâu rồi. Con này là cũng là con thứ ba mình lắp rồi. Nếu mà các bạn đã lắp thương hiệu nào rồi thì các bạn cứ xài tiếp đi, khỏi mất công lăn tăn. Lỡ phát sinh này nọ rồi bảo là giá như hay là thấy nó sáng hơn tí xíu mà nhiều khi phiền lắm các bạn. Chẳng thà mình lắp xong nó hư, mình đổi qua cái mới cũng không có lăn tăn gì nhiều. Mình cũng hay ăn ở ngay cái khúc mà gần ngay dọc bãi biển có cái bảng mà I love Cần Giờ các bạn. Mà không biết giờ này còn mở cửa hay không, sợ đóng cửa tối thui rồi. Hình như nghỉ rồi các bạn. Quẹo đây coi có gì ăn không mà sao đây tối thui à. Cái này buổi sáng sáng với buổi trưa mình thấy cũng đẹp lắm. Thử bật la đèn chợ sáng coi nó ok không các bạn. Thấy cũng ổn lắm, sáng cũng vừa rồi. Phía trước có ánh đèn nhưng mà mình nghĩ chắc nhà hàng hay sao á. Em amateur vlog mới mở kênh mà các bạn, còn nghèo lắm. Làm gì có tiền đi ăn nhà hàng sang như vậy trời. Các bạn nhớ like và subscribe kênh của mình nha. Định đi ăn hủ tiếu mà giờ không có. Tính ăn món nước các bạn cho dễ nuốt hơn thôi. Biết vậy nãy bên Vũng Tàu có nhiều chỗ ngon á. Mình ăn xong 7 giờ bắt phà qua bên đây luôn cho nó tiện. Thôi để mình quẹo lại cái khúc hồi nãy gần ngay thị trấn á. Mình vô mình kiếm cơm ăn đại cho xong nha. Nãy ăn cơm xong rồi các bạn, ăn đại gà kho xả luôn á. Ăn chữ là chắc bụng chứ cũng không dám ăn nhiều nữa. Bây giờ tới tiết mục kiểm tra bánh xe nè các bạn. Nãy trên phà mình kiểm tra một lần rồi. Ai mà biết nó có bị ghim đinh hay là lủng gì đâu. Chắc cũng ổn các bạn, đủ điều kiện để vượt đường sắt rồi đó các bạn ơi. Giờ chuẩn bị lên đường khởi hành thôi. Bây giờ mình sẽ chỉnh bản đồ xong, chạy ra khỏi Cần Giờ, qua khỏi cầu Hà Thanh là mình sẽ chuẩn bị vào trong đường sắt á. Sao cái app DJI nó xoay vòng vòng dữ vậy ta? Không biết do cái app dởm hay là do cái điện thoại mình á, mình tắt luôn rồi các bạn cho nó điên bụng. Mình thì cứ nghĩ lạc quan vui vẻ thôi. Có vậy mới sống lâu được phải không các bạn? Mình nhớ hồi xưa có ai nói mình vậy đó. Mà ai nói thì cũng lâu quá rồi mình cũng không có nhớ được luôn các bạn ơi. Lỡ người quen mình có coi video này á mà đúng người nói với mình á thì để lại comment bình luận bên dưới nha để mình nhớ ra nha. Mình sẽ hậu tạ vì nó đúng đó các bạn. Các bạn cứ vui vẻ lạc quan cười nhiều là mình đảm bảo các bạn sẽ nhìn trẻ hơn tuổi thôi. Lúc sáng á, mình có chia sẻ về hai nội dung rồi các bạn. Đó là 3 tuyến đường đi Vũng Tàu nè, ưu nhược điểm của 3 tuyến đường đó và cách đi đường trường không mệt.
Các bạn có thể tìm lại video của mình trước đó nếu như là chưa nghe qua nha. Lúc mình làm thì mình sẽ để chapter rõ ràng cụ thể để các bạn tiện theo dõi đúng nội dung mình cần. Mình sẽ chia sẻ tiếp về hai nội dung, đó chính là các nguyên tắc khi chạy xe, thứ hai là về bảo dưỡng xe. Về các nguyên tắc khi chạy xe thì mình chỉ có 3 nhóm cần lưu ý thôi các bạn. Về sự tập trung thì mình nghĩ các bạn ai cũng biết được là tại sao tập trung nó quan trọng rồi. Thì mình sẽ nói về vấn đề là những cái gì ảnh hưởng đến tập trung của các bạn nha. Để tập trung tốt các bạn cần lưu ý là không chạy xe khi cảm thấy cái dấu hiệu sau như là buồn ngủ nè, có suy nghĩ gì làm cho mình cảm thấy lo ra nè, cơ thể mình có dấu hiệu tê hoặc bị cơ căng, giống như là vai mình bị căng nè, cổ tay bị ê nè, lưng bị ê nè, không để cho cơ thể của mình bị thiếu nước. Khi các bạn thấy có dấu hiệu như là môi khô, rát cổ họng nè, và tuyệt đối là không được lái xe khi có nồng độ cồn. Khi các bạn thấy mệt thì hãy ngừng lại nghỉ ngơi theo cảm giác của cơ thể mình nha. Thường là mình sẽ nghỉ ngơi tầm 15 cho tới 30 phút cho quãng đường tầm 100 cho tới 200 cây. Trong khoảng này các bạn nghỉ lúc nào cũng được hết á. Tùy theo lịch trình cũng như điểm dừng chân, đổ xăng, ăn uống gì cũng được. Và mình cũng nghĩ là xe cũng cần phải nghỉ ngơi sau một đoạn đường dài như vậy á. Khi một chiếc xe vận hành nó cần rất nhiều thứ hoạt động chung với nhau các bạn. Ngoài động cơ ra còn bơm xăng nè, bình điện đang sạc xả, buji phóng lửa, rồi bộ nồi liên tục xoay 3-4 ngàn vòng một phút là bình thường. Rồi tháng nữa. Mọi thứ tổng thể như vậy sau khi mà hoạt động một thời gian dài mình nghỉ một chút để cho nó nghỉ ngơi thì cũng tốt đó các bạn. Còn ý kiến của các bạn thì sao? Các bạn hãy góp ý chia sẻ thêm vấn đề này bằng cách để lại bình luận bên dưới nhé. Tính ra giờ cũng đâu có tối lắm đâu các bạn. Nãy giờ mình chạy thì thấy đèn đường cũng đầy đủ quá trời luôn. Vẫn thấy có người dân sinh sống, lâu lâu cũng có người đi qua đi lại phà phà mà. Đâu có tối lắm đâu các bạn. Mình sẽ nói tiếp các vấn đề về nguyên tắc nha. Vì sao mình sẽ đưa cái mục là tuân thủ luật giao thông vào các bạn. Quan trọng nhất đó chính là bảo vệ bản thân của mình. Tập trung quan sát biển báo tốc độ nè, làn đường được phép chạy. Tới công chuyện các bạn ơi, ở phía trước mình thấy đèn bắt đầu nó tắt dần rồi nè. Thấy tối thui mà đi có một mình nữa chứ. Cũng tôi không có sợ cướp sắt mà tôi sợ cướp xe thôi các bạn ơi. Tại xe tôi xịn mà, chứ nhan sắc tôi có mấy đồng bạc đâu mà lo. Các bạn xem thử khi tắt hết đèn nè, chỉ còn cái đèn daylight của xe thôi đó. Mà đèn zin của xe cũng không đủ chiếu sáng ở mức xa một tí. Do bình thường mình chỉnh đèn zin thấp thôi các bạn. Hẻm mình sợ ngại vô mặt, chiếu vô mặt người ta. Chứ con này chuyên đi đường trường mà đèn đốm zin gì mà yếu quá trời yếu luôn. Bật đèn chợ sáng lên thì mình cũng thấy tạm ổn các bạn. Lỡ giờ tôi đổi ý tôi quay về Cần Giờ lại không quay phim nữa, có bị các bạn cười lên mặt không trời. Giờ chạy là phải quan sát kỹ các bạn. Chỉ sợ có con khỉ hay thú vật gì đó nó lao ra. Mà bạn thấy đèn zin này có chút xíu chiếu đâu có tới 15-20 mét đâu các bạn. Nên là sợ né không kịp đó các bạn. Mình không né kịp thì mắc công tông vô là cũng mệt các bạn. Còn khúc trên là mình nhớ ngay gần khu cầu Dần Xây mình thấy có bảng hiệu báo là có thú như là nai hu chỉ sợ nó lao ra đường thôi. Nên các bạn qua khu đó cũng nhớ để ý kỹ nha. Quay lại một các nguyên tắc các bạn. Mình sẽ qua phần tuân thủ luật giao thông nha. Vì sao chúng ta phải tuân thủ luật giao thông? Quan trọng nhất đó chính là bảo vệ bản thân mình các bạn. Tập trung quan sát biển báo tốc độ nè, làn đường được phép chạy nè. Các biển báo rất quan trọng. Thêm nữa là để chuyến đi của mình một cách trọn vẹn cảm xúc thì không có ai muốn là đang đi chơi thì tự nhiên bị bắn tốc độ nè, bị phạt, bị lấn làn, hoặc bị vẫy vào vì thiếu gương chiếu hậu, độ bô. Người ta hát các bạn, cầm tấm vé trên tay em bay đến nơi xa còn để tận hưởng cảm giác chiêu chiêu còn mình thì cầm tấm vé trên tay xong lòng cảm thấy cay cay luôn các bạn, cay lắm. Lúc đó tâm trạng đi chơi nó bay theo tấm vé luôn rồi các bạn. Cho nên các bạn đừng vì một ít thời gian nhanh hơn không bao nhiêu mà phát sinh tình huống đôi khi là xử lý không kịp nữa. Mình ví dụ nha, ví dụ các bạn đi chơi với tốc độ tối đa 60 cây số một giờ đúng luật, thì các bạn đi quãng đường 120 cây số đến địa điểm chơi thì bạn ráng chạy hơn 70 cây số một giờ thì mình nghĩ cũng không hơn được bao nhiêu đâu các bạn. Chỉ tầm 60-70 thì mình nghĩ là hơn tầm 15-17% gì đó thôi. Ví dụ mình đi 2 tiếng thì mình thấy hơn nhau tầm 15-18-20 phút thôi các bạn. Mình thấy đâu có bao nhiêu đâu. Dĩ nhiên là mình tính đổ điều nha, chứ thực tế là các bạn đi cũng không phải là 60 cây điều từ điểm xuất phát cho tới chỗ đi chơi được, không thể nào giữ nguyên tốc độ vậy được. Cái đó chỉ có đường chim bay thôi các bạn, chứ đường xe chạy là không thể. Cho nên mình thấy là 60 cây hay là 70 cây thì nó không đáng. Còn ý kiến của các bạn thì sao nè? Các bạn hãy góp ý chia sẻ thêm vấn đề này bằng cách để lại bình luận và comment bên dưới nhé. Ngoài ra mình thường hay nghe người ta nói các bạn, đi xe phân khối lớn nguy hiểm lắm. Mình thì không đồng tình quan điểm này đâu các bạn. Thật ra khi các bạn đã tham gia giao thông thì rủi ro nó đến từ nhiều thứ, giống như là từ bị động hay là từ chủ động và ngoài ý muốn lắm các bạn. Dù là bạn đi xe đạp, đi xe gắn máy bình thường hay là chiếc xe phân khối lớn từ 175 phân khối cho tới 1.800 phân khối thì vẫn luôn có rủi ro. Nhất là ở trong tình trạng các thành thị lớn lượng xe máy, ô tô ngày càng nhiều lên do số lượng người sinh sống hàng năm tăng lên. Mình nhớ không chính xác nha, nhưng mà năm 2024 mình nhớ là có trên 10.000 người chết vì tai nạn giao thông các bạn. Các bạn có thể search thêm Google trên một số tờ báo Còn chạy một chiếc xe hơi hay xe du lịch thì vẫn có rủi ro thôi các bạn. Chỉ khác là về phương thức, là một cái là người bọc sắt,
một cái là sắt bọc người, nhưng độ an toàn của sắt bọc người chắc chắn là cao hơn rồi các bạn. Ngoài ra các bạn cũng phải lưu ý là xe phân khối lớn á, thì lúc nào hệ thống nó cũng an toàn hơn các bạn, nhất là về hệ thống thắng đĩa ABS á. Thường là lúc nào cũng sẽ có thắng ABS ở phía trước. Một số xe tốt hơn thì sẽ có hệ thống ABS ở phía sau luôn, hai kênh. Và giống như cái con xe hồi xưa của mình á, mình đi con BMW C400 GT á, là nó có luôn cả hai cái thắng đĩa, hệ thống ABS ở phía trước luôn các bạn, rất là an toàn á. Còn về hệ thống ABS nó là cái gì thì các bạn chịu khó search Google để biết nha. Nó giống như là một cái hệ thống chống bó cứng phanh khi các bạn thắng gấp á, thì chiếc xe của mình sẽ dễ bị chúi hay là lật cái đầu ra phía trước do nó trợt đó các bạn. Cho nên là hệ thống ABS rất là quan trọng. Nhưng mà những cái dòng xe thường thường như là AB nè, Vision hay là mấy xe quay gì đó thì không có đâu các bạn. Dĩ nhiên mình không có thần thánh hóa cái hệ thống ABS này lắm các bạn ơi. Nó cũng có nhược điểm nha. Ví dụ các bạn là nếu mà các bạn dùng thắng ABS á, thì cái quãng đường phanh của mình á, trong một số trường hợp á, nó sẽ dài hơn so với hệ thống thắng bình thường. Ngoài ra là hệ thống ABS có những hệ thống mà các bạn mua lại thường á, nó sẽ không có hỗ trợ khi vào cua nè, nó không phù hợp với lại đường xấu, đá sỏi nè, trơn nè, và chỉ hoạt động trên 10 cây số. Rồi chi phí bảo dưỡng của các bạn cũng sẽ cao hơn một tí. Theo quan điểm mình thì đi xe phân khối lớn vẫn an toàn hơn, với điều kiện là các bạn chạy xe đúng cách, các bạn không có phóng nhanh ga. Tại vì xe phân khối lớn ga nó rất là mạnh và hệ thống máy móc rồi động cơ nó cũng mạnh nữa các bạn. Chạy thêm một đoạn nữa vài cây số đó, chắc cũng phải 4-5 phút nữa là tới cầu Dần Xây rồi các bạn. Khúc ngang cầu thì mình nghĩ là sẽ có đèn sáng hơn. Cái khúc này tối quá, chạy lâu lâu có xe đi ngược chiều lại á, chắc là người dân người ta đi về Cần Giờ. Chứ tối thui vậy ai mà dám đi chơi giờ này. Chỉ có mình là dám đi mình vậy thôi các bạn. Phải thấy có đèn đó các bạn. Chắc có dân cư sinh sống khu này nè. Giờ lỡ có người bán đất bán nhà chỗ đó cỡ 100 triệu 200 triệu á, mà dài 10 mét nhưng 20-30 mét á, các bạn có mua để sống không? Bạn nào dám mua thì để lại bình luận bên dưới nha, mình khao cho các bạn một ly cà phê luôn nè. Nhiều người bình luận dám mua chắc mình bán xe làm cò đất khu này luôn các bạn. Các bạn nhớ liên hệ mình nha. Mà thiệt chứ chạy xe vậy mình còn thấy sợ rồi, nói chi chứ các bạn kêu mình sống ở đó chắc mình không dám sống đâu. Ai mà cho vàng cho tiền kêu mình xuống đây sống, mình nói thiệt mình xin tiền xin vàng chứ mình lấy thôi chứ mình không dám ở các bạn. Cho đất cho đai mình cũng lấy đất các bạn. Nhưng mà không có ở đâu, ớn lắm. Mình cũng chuẩn bị tâm lý rồi các bạn. Giờ lỡ mà ai nhảy ra, một là mình thông thẳng vô luôn, hai là mình lách trái ra làn đường ở giữa. Các bạn có để ý không, nãy giờ mình chạy toàn là bám cái làn trắng, đâu có dám chạy sát trong lề đâu. Mình cũng sợ chứ các bạn, đồ đạc gì mình cũng gói ghém lại hết, ba lô cũng khóa lại rồi mình móc vô xe mình khóa luôn rồi các bạn. Các bạn coi nè, nó vắng hoe tối thui như vậy nè. Nay mình đi không có rầm nên là trăng luôn không có, mà trời cũng tối thui rồi, các bạn nhìn lên trời tối ơi là tối. Nói thiệt luôn đó, ở đây có mình chạy không mà, vắng hoe vắng hoắc luôn. Mình coi trên YouTube là như là hầu như là ít ai mà chạy quay là full đoạn đường giống mình lắm các bạn. Hầu như là quay tại có chút xíu không mà. Còn mình là quay full nguyên đoạn đường vậy, một mình đi luôn các bạn. Mình thấy người ta đi là có 3-4 người đi hai chiếc xe đỡ sợ chứ không ai như mình nữa các bạn. Còn không mình thấy có người quay là đi ô tô á. Ô tô đâu có sợ đâu, chạy ai chạy cứ đâm thẳng vô thôi. Cái xe này của mình đi hai bánh cũng ớn. Thôi sẵn cái mình chia sẻ kinh nghiệm đi xe ban đêm luôn. Bạn nào rành hay là biết rồi thì có thể bấm tua qua đoạn tiếp theo nha các bạn. Đi xe ban đêm á, thì trang bị đầu tiên các bạn cần có đó chính là cái đèn xe á, đèn trước và đèn sau nha. Còn nếu mà bạn có đèn chở sáng thì quá tốt. Tại vì ở những khu vực tối như vậy á, các bạn chạy trên 50 cây số một giờ á, là các bạn phải chiếu sáng xa được ít nhất là 30 mét rồi. Tại vì khi các bạn đi 50-60 cây số một giờ có nghĩa là một giây á, các bạn chạy hơn 15 mét. Thành ra là bạn chiếu sáng được 30 mét á, là bạn sẽ có tầm 2 giây để bạn xử lý nếu mà ở phía trước có gì xảy ra. Chứ bạn chiếu gần quá bạn xử lý không có kịp, thấy xong rồi cái chỉ có thể đâm vô thôi chứ làm sao mà né. Còn lỡ mà các bạn đi đường tối như vậy mà không có đèn chở sáng á, các bạn đợi mình xíu. Mình quay camera ngay mặt để cho các bạn thấy nó tối thui như thế nào nè. Mình nói tiếp cái đoạn mà chạy xe không có đèn chở sáng, chỉ có đèn zin á, thì các bạn phải hạn chế việc chạy xe trên 30 cây số một giờ nha. Còn nếu mà phân khối lớn thì mình nghĩ là tối đa là 40 cây số thôi, để tránh những tình huống phát sinh xử lý không có kịp á, như là có ổ gà, khúc cua, có những đoạn đường nó hẹp dần hai bên để lên cầu á, hoặc là có những con động vật ở trong rừng bất ngờ nó chạy ra. Mừng quá các bạn, mình thấy phía trước có đèn đó bạn, quay camera cho các bạn coi nha. Hình như gần tới cầu Dần Xây rồi. Còn về trang bị bảo hộ á, thì chắc chắn là các bạn phải có nón bảo hiểm rồi. Thì từ năm 2005 á, thì cách đây 20 năm đã là trang bị bắt buộc rồi. Nó sẽ bảo vệ đầu cho các bạn. Nếu mà các bạn đi ban đêm á, có cái kính chắn gió màu trắng nó cũng đỡ lắm các bạn. Nhiều khi á, có một số thời điểm là côn trùng nó bị thu hút bởi cái đèn xe của bạn á, nó sẽ lao ra phía ngoài và có thể là sẽ bay vào trong mắt của bạn, rất là nguy hiểm nha. Nếu mà xe mình có kính chắn gió cao á, thì quá tốt rồi, mình không có nói.
Còn nếu mà các bạn mặc áo khoác á, thì các bạn nên kéo cái khóa cao lên, tránh vừa bị lạnh cũng như là vừa bị côn trùng chui vào á. Thì hồi xưa á, là mình đã từng bị một con gì đó nó chui vào ngay trong cái kẻ áo của cái áo da, mình không có chịu kéo khóa vô các bạn. Nó cắn một phát điếng người luôn. Nên sau này á, mình luôn kéo khóa lên. Còn nếu mà các bạn bấm luôn cả cái nút cổ tay áo nó cũng đỡ lạnh và cũng an toàn luôn. Nếu mà các bạn có găng tay thì các bạn nên đeo vào để tránh bị lạnh tay á, tay mình cống quá là mà các bạn không thể nào bóp phanh bóp thắng tốt được. Nhắc tới trang bị bảo hộ á, thì cũng như bao anh em mê xe phân khối lớn khác á, mình hồi xưa cũng hí hửng mua cặp găng tay full ngón refit nè, một cái áo bảo hộ refit có giáp nhẹ ở lưng nè, vai với khuỷu tay luôn các bạn. Ngoài ra nó còn có chống nước nhẹ nữa, lớp áo lót bên trong có thể tháo ra được. Nhưng mà thật sự hơi nhục, các bạn mua xong rồi á, mình rất là ít dùng luôn á, hình như dùng có 2-3 lần à, vì nó quá nóng các bạn. Thêm nữa nó nặng với bự nữa, vận chuyển cũng rất là khó khăn chứ không phải dễ đâu. Nhưng mà khi đi vào vùng lạnh á, thì dùng nó rất là sướng các bạn. Nhưng mà ở vùng nóng thì các bạn phải vận chuyển nó, để nó ở ngoài thì cũng khó, mà để ở trong cốp xe cũng mất chỗ. Còn cái găng tay á thì cũng vậy các bạn, nó dày quá, chạy xe mình cảm giác là nó không có cảm giác lên ga, nó dày cái tay ga lên mình khó chịu lắm các bạn, cho nên cũng ít dùng luôn. Thành ra là sau này á mình hay dùng áo khoác da đơn giản hoặc là áo gió thôi, chứ mấy cái loại nào mà đi như Đà Lạt hay là Đông Bắc Tây Bắc như cái này thì mình cất ở nhà không à, các bạn cũng đừng có ham hố mà mua nhiều nha. Xong phần trang bị rồi thì mình nói tới cái phần đồ này cơ bản thôi các bạn. Đi đường như mình như vậy á, các bạn là phải có mang theo cái đồ vá xe, vá lụi hay là vá nắm gì cũng được. Có đồ vá thì phải có máy bơm bánh xe, chứ các bạn vá xong thổ miệng không nổi đâu các bạn. Dắt bộ từ đây ra tới phà chắc dắt không nổi đâu. Để mình kiếm cái đèn mình mở lên coi thấy rõ cái mặt mình các bạn, chứ tới thui à. Quay vậy rồi quay ra phía trước thì cũng vậy thôi. Các bạn thấy rõ cái mặt mình chưa? Đó, mình chạy có mình ban đêm tối thui à. Các bạn nhớ like, share và subscribe kênh của mình nha, đừng có quên nha các bạn, để theo dõi các video tiếp theo của mình á. Thôi mình chuyển qua một bảo dưỡng xe nha. Thì sao chúng ta phải bảo trì bảo dưỡng xe định kỳ? Thì để xe vận hành tốt á, hạn chế cái hỏng hóc, hao mòn, hư hại sớm, thì các bạn nên xử lý nó và tìm ra nguyên nhân sớm nhất có thể thôi. Cũng như con người vậy á, các bạn nên khám sức khỏe định kỳ mỗi năm là tốt nhất. Nhìn bề ngoài vậy thôi chứ bên trong cơ thể con người rất là phức tạp, không thể đánh giá bằng cảm nhận cũng như là sức khỏe còn gì so với đi khám. Thì xe cũng vậy đó các bạn. Nhiều khi á, chỉ có thợ trong nghề á, người ta trải qua sửa rất nhiều xe rồi á, nên người ta nhìn sơ sơ là người ta kiểm tra kỹ lại. Mình nói là những chỗ đàng hoàng uy tín, chứ mình không nói là thợ vẽ nha các bạn. Để tránh bị vẽ vời á, thì các bạn cũng nên có những kiến thức căn bản một tí là đủ. Người ta nói gì á, mình kiểm tra lại để tránh bị thuốc thôi, chứ không phải là mình các bạn cãi lại người ta nha. Thợ thầy mai lại cãi hoặc là đôi co người ta làm gì cho mệt. Các bạn sửa sửa không sửa thì thôi. Còn về bảo trì xe, theo quan điểm mình á, thì các bạn mua một chiếc xe phân khối lớn rồi đó, thì đa số nha, chứ không phải là 100%, thì các bạn sẽ quan tâm đến việc bảo dưỡng bảo trì xe vì nó quan trọng. Với lại xe á, cũng là tài sản lớn của mình mà các bạn. Các bạn yêu thích nó, các bạn có chịu bỏ tiền ra mua, tiền mồ hôi nước mắt đó nha, chứ không phải là các bạn đại gia mua rồi bán này nọ, mình không có nói. Mình thấy nhiều anh em á, cưng xe nhiều hơn là cưng người yêu, cưng vợ luôn á. Còn ý kiến của các bạn thì sao? Các bạn hãy đóng góp thêm ý kiến bằng cách bình luận comment ở bên dưới nha. Các bạn thấy hữu ích thì hãy like, share và subscribe kênh của mình nha. Rồi, vậy thì chúng ta sẽ quan tâm gì khi chúng ta bảo dưỡng xe ha? Thì mình chia làm hai nhóm. Nhóm thứ nhất chính là những chiếc xe mà phân khối bình thường á, là dưới 175cc á các bạn. Và mình chủ yếu là đi làm thôi nha, không đi tour, đi loanh quanh trong thành phố nè. Thì việc bảo trì nó đơn giản hơn nhiều. Chủ yếu là các bạn thay nhớt. Trong quá trình thay nhớt đó, nhiều khi là kỹ thuật viên sẽ kiểm tra và thông báo bạn là thay những gì tùy theo số cây số mình đã đi á. Có khi là các bạn thay lọc gió nè, thì mấy cái lọc gió này cũng tầm 100.000 à. Rồi đôi khi các bạn cần phải thay vỏ xe thì các bạn đi tầm mười mấy 20.000 là cái vỏ xe của mình trên 3 đến 5 năm mà không sử dụng á, nó nứt ra thì rất là nguy hiểm. Ngoài ra là có thể là vệ sinh nồi gì đó, thì những hạng mục này mình thấy là làm trong hãng, nơi mà các bạn mua xe là được rồi. Nó vừa gọn nhẹ vừa tiết kiệm chi phí và lại công rất là rẻ nha. Như vệ sinh nồi tầm 120.000 gì đó, các bạn đi ra mấy cái chỗ mà làm riêng đó, nó tính các bạn từ 200 đến 300.000 không à. Còn trong thời gian bảo hành á, các bạn cũng sẽ không bị tính phí cái hạng mục kiểm tra xe tổng quát. Có khi là cũng đỡ được 50, 100.000 một lần các bạn, cũng không có ít đâu các bạn. Còn trường hợp mà xe đi hỗn hợp, có cả đi phượt luôn á, giống như là các bạn dùng để đi làm rồi các bạn có khi là thích đi chơi, đi phượt, di chuyển xa đó, thì các bạn phải quan tâm đến một số hạng mục như thứ nhất là nhớt nè. Tại vì đi đường xa á, để máy móc của mình ổn định hơn, nó mát mẻ hơn á,
thì các bạn nên dùng cái loại nhớt tốt hơn chút xíu thay vì dùng nhớt của hãng. Ngoài ra các bạn cũng nên kiểm tra thắng xe, coi cái má thắng nó có mòn chưa, bóp thắng có ăn hay không, bóp thắng nhả có bị dướng, bị cấn gì không á các bạn. Rồi kiểm tra vỏ xe, rồi bơm xe đúng ký chưa, độ mòn của lớp quan tâm lắm các bạn. Tại vì nếu mà các bạn không quan tâm cái độ mòn của lớp á, các bạn chạy xa và thắng này nọ nó trơn trượt á, nó cũng nguy hiểm lắm. Hoặc là nếu các bạn có thể kiểm tra thêm dây sơn xe nếu là xe số nè, rồi vệ sinh nồi, dây Cura nếu đó là xe tay ga nha. Qua cái vùng tối các bạn, ở phía trước đang có đèn á, thì mình nhớ là khúc này là tới cầu Lô Giang rồi các bạn. Ngay sau khi cầu Lô Giang xuống thì còn một đoạn nữa là sẽ không có đèn, cũng tối thui như mấy đoạn trước vậy đó các bạn. Khu này chạy cũng đỡ ớn hơn so khu kia. Mình tắt cái đèn luôn các bạn, chứ để cũng không có dụng gì nữa, đâu có quay trước mặt mình. Còn riêng xe phân khối lớn á, thì đối với mình á, thì nó cũng không khác gì so với lại xe dưới 175 các bạn ơi. Tuy nhiên á, là mình luôn quan tâm vấn đề là nhớt xe nó tốt hay không thôi. Mình là mới mua xe về là mình thay nhớt liền các bạn, thay nhớt tốt á. Cho nên là trộm vía tới giờ xe mình vẫn còn ngọt ga và không bị tình trạng rung ga đầu đâu. Còn quan điểm của các bạn thì sao? Hãy để lại bình luận comment ở bên dưới nha. Vậy thì với một số xe nhập khẩu hay gọi là xe xách tay á, giống như mình vậy đó các bạn, thì làm sao là biết khi nào cần bảo dưỡng và hạng mục gì? Thì thật ra không có khó đâu các bạn. Để biết được việc đó thì bạn phải có sách hướng dẫn sử dụng. Trong sách hướng dẫn rất là nhiều chi tiết, khuyến nghị là bảo dưỡng cái gì theo từng hạng mục nè. Khúc này tối quá, với mình cũng hơi đuối rồi các bạn. Tính ra mình đi từ 6 giờ mấy sáng tới giờ luôn á. Chưa chỉ nghỉ ngơi được có 1 tiếng à. Còn lại đi quay chỗ này chỗ nọ nên cũng hơi phê rồi. Mà mình cũng không dám ngừng nghỉ ở đây các bạn, nên lo tập trung chạy thôi. Ráng qua khúc này nữa là đỡ mệt để căng não rồi các bạn. Mình nói tiếp về sách hướng dẫn sử dụng nha. Thường á là bạn chỉ cần lên trên Google á, gõ tên dòng xe, năm sản xuất của xe kèm với dòng chữ là Owner Manual.pdf là ra à. Ví dụ là mình search xe của mình á là Honda Waza 300 2020 Owner Manual. Ngoài ra bên cạnh các thông tin bảo dưỡng á, nó còn chứa mọi thứ quan trọng mà bạn cần để vận hành một chiếc xe nè. Thí dụ như là trọng lượng của xe và tải trọng của xe tối đa là bao nhiêu, cách bơm xe như thế nào là đủ. Thường nó sẽ được dán trong đó hoặc là nó dán ở phía dưới yên xe hay là ngay đầu xe đó các bạn. Ngoài ra các thông báo đèn trên xe nè, rồi cách điều chỉnh vận hành xe như là chỉnh giờ, độ sáng màn hình, reset bảo trì 1.000 cây số đầu như thế nào. Thậm chí là khi mà bạn bị lỗi cháy cột chì xe á, trong sách nó cũng sẽ hướng dẫn các bạn cách thay như thế nào. Cái bộ dụng cụ mà hãng cho các bạn á, nó kèm theo những cái đầu gì nó đều có hết. Các bạn chỉ cần dùng nó và các bạn khắc phục xe trong quá trình gặp sự cố thôi nha. Cho nên á, nếu mà các bạn thực sự yêu thích chiếc xe đó thì các bạn hãy dành 15 phút hay là 30 phút để đọc qua, để biết sơ lược các nội dung có trong sách hướng dẫn. Hoặc là khi mà bạn thấy các thông tin đó quan trọng á, các bạn chịu khó note hoặc là gấp cái góc đó lại để khi mà mình lật sách á, lật nhanh. Tại vì sách này nó nhiều lắm, như cầu mấy chục, nó trăm trang lần. Cho nên á, mình thấy là các bạn chịu khó đọc xong thì các bạn sẽ nắm được rất nhiều thứ để mình làm. Thay vì mình thấy có nhiều bạn lên diễn đàn á, hỏi là làm sao để tắt cái thông báo là thay nhớt. Các bạn thì nói là làm sao chỉnh đồng hồ độ sáng lên. Mình thấy là không cần phải đi hỏi người ta. Các bạn tự coi, tự làm cũng được. Rồi cách làm sao để mình nhớ được lịch bảo dưỡng như thế nào á các bạn, thì cũng không khó lắm. Nếu các bạn có sổ bảo hành thì các bạn chịu khó lâu lâu kiểm tra sổ bảo hành. Còn nếu mà các bạn không có sổ bảo hành hoặc là mua xe xách tay như vậy á, thì các bạn chịu khó dùng cái tính năng chụp màn hình ở trên điện thoại của mình là ngay cái đồng hồ của mình á, để các bạn nhớ và các bạn note vài chữ vô để các bạn nhớ là bạn làm hạng mục gì, bảo dưỡng khúc nào thôi. Tại vì cơ bản các bạn chỉ cần thay nhớ định kỳ tầm 2.000, còn xe mình thì tầm 4-5 ngàn mới thay một lần nên mình nhớ. Nó cũng không khó các bạn. Mình cũng có một cái file Excel riêng để mình lưu lại là các thông tin mình đã làm. Ví dụ như là thông tin mình thay nhớt nè, thông tin mình đã vệ sinh nồi, thông tin mình thay lọc gió hay là mình có làm cái gì đó mình sẽ nói vào để mình tránh bị quên. Giống như là mình có thay dầu thắng đi chăng nữa thì cũng phải tầm 15-20 ngàn cây nó mới thay. Nhưng mà lâu quá mình cũng sẽ quên các bạn. Ngoài ra có một số chỗ như người ta thay nhớt xong á, người ta sẽ ghi cho các bạn một cái tem ở phía dưới yên xe á, các bạn sẽ không bị quên. Các bạn hãy đóng góp thêm ý kiến bằng cách bình luận và comment ở bên dưới nhé. Chạy từ xa xa thấy cái đèn đỏ các bạn mừng lắm luôn á. Khu này là chắc cũng hết cái khu mà tối rồi các bạn. Mình thấy trên bản đồ chạy thêm tầm vài ba phút nữa là tới cầu An Nghĩa rồi các bạn. Cái đoạn hồi sáng mà mình có ghé lên cầu mình coi á. Giờ không biết cảnh ban đêm nó làm sao thôi. Mình sẽ chia sẻ thêm một tí về nhớt nha các bạn. Mình còn không có bia cho hãng nào hết cho nên mình sẽ không đề cập vô cái loại nhớt nào hết. Thì các bạn cứ dùng đúng loại nhớt tốt chuyên cho xe tay ga là được rồi. Tại vì nhớt nào cũng tốt hết các bạn. Hồi xưa mình đi con ADV 150 á, nhớt mình dùng thường tầm 1.500-2.000 là mình phải đi thay rồi. Lúc đó là mình thấy xe nó cảm giác nó hơi kêu máy ở phía sau á các bạn. Mỗi lần thay xong là thấy cái xe nó nhẹ và nó không có bị kêu nữa.
cho nên nó là qua cái con xe này thì mình đã thay cái loại nhớt mà tốt hơn. Mình đổi lại góc camera cho dễ nhìn các bạn. Thì cái loại nhớt này mình thay là nó tốt hơn so với cái loại nhớt mà hồi xưa mình dùng của mấy con kia, cho nên nó là mình chạy xe tầm 4-5 ngàn mình thấy máy bắt đầu mới có dấu hiệu là nó bị kêu kêu hay là nó không được êm á, thì mình mới đi thay lại thôi các bạn. Nhưng mà thật ra các bạn nghĩ là thay nhớt này nó mắc tiền hơn nhiều thì không có. Tại vì bạn tính đi, bây giờ cái nhớt cũ mình đi tầm 1.500 mình thay, nhớt này 4.000 mình thay mà giá nó cũng gấp đôi so với giá kia. Mình chỉ thấy có một cái là mình đỡ tốn thời gian đi thay nhớt nhưng mà xưa thôi. Mà chưa kể là những cái nhớt này nó sẽ có những cái chất phụ gia nó tốt hơn rất là nhiều so với lại cái loại nhớt kia. Cho nên nếu mà nói về ưu điểm khi các bạn thay nhớt mà mắc hơn, tốt hơn á, thì đó chính là nó sẽ có các hoạt chất, cái độ nhớt nó sẽ tốt hơn. Thứ hai đó là các bạn sẽ đỡ mất công đi thay thường xuyên hơn. Còn về cấp nhớt á, mình thấy các bạn hay tranh luận với nhau nhiều á, là cấp nhớt 30 hay 40 nó sẽ tốt cho xe hơn á. Thì thực tế là nó cũng nhiều ý kiến, nhiều quan điểm đó các bạn. Có người nói nhớt càng cao thì chạy càng êm máy, có người nói đi trong thành phố thì dùng cấp nhớt thấp á, nó sẽ mát máy hơn. Thì cái này là do kinh nghiệm bản thân thôi các bạn. Các bạn cứ độ đúng loại nhớt mà hạn khuyến cáo á, trong sách hướng dẫn sử dụng nó cũng sẽ có cái phần service data á, nó sẽ ghi rõ là cấp nhớt bao nhiêu là được các bạn. Và kế bên dưới á, là nó có thông báo cho các bạn biết là khi các bạn thay nhớt như vậy là cần bao nhiêu thể tích, là nó ghi rõ luôn các bạn. Chứ các bạn đừng có đi ra ngoài tiệm á, rồi thợ người ta bảo cái dòng xe này là bình thường nó đổ 1 lít thì không đúng nha. Tại vì theo mình biết là một số đời về sau này là xe của bên hãng Honda đó họ sẽ thiết kế lại và đôi khi là sẽ đổ ít nhớt hơn so với bình thường nha các bạn. Nếu các bạn đổ nhiều nhớt quá, khi mà các bạn rồ ga mạnh á, nhớt nó sẽ ọc lên chỗ phía sau bên trong cái lọc gió đó các bạn. Các bạn sẽ thấy có cái nhớt đọng lại ở cái cục cao su thừa mà nằm ngay dưới gần cái lọc gió ở phía trên cái lốc máy một tí đó các bạn. Còn xe của mình á, thường khi mà mình thay nhớt á, mình có đo lại cái số lượng nhớt đổ ra, nên nếu mà mình thấy nó bị hụt nhiều quá đó thì cái đợt này mình thay nhớt mới mình sẽ châm nhiều hơn một tí, thì cũng cỡ vài chục ml thôi các bạn, chứ không phải là châm dư là 200-300 ml không có nha. Tầm 50-70 hay là 100 ml là cùng thôi các bạn. Còn ý kiến của các bạn thì sao? Các bạn thấy thay nhớt là nên như thế nào? Các bạn hãy comment và để lại bình luận bên dưới nha. Các bạn nhớ subscribe kênh của mình luôn nha các bạn. Chạy tới đây đuối lắm rồi. Giờ mình đang qua cầu Rạch Lá. Chắc đi cũng tầm 15-20 phút nữa là mình tới phà. Xong chắc về nhà ngủ giấc luôn các bạn. Phê lắm rồi. Giờ chạy được tới phà, mình cảm thấy cũng nhẹ nhõm đó các bạn. Hồi nãy chạy đường đó thui căng quá trời căng luôn. Các bạn nhìn mặt mình coi nè, thấy nó đơ luôn không? Nãy giờ chạy đâu có dám uống nước gì đâu. Giờ xuống phà cái chạy cái èo về nhà ngủ rồi các bạn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và xem video mình đến thời điểm bây giờ. Nhớ like, share và subscribe kênh của mình nha các bạn. Mình sẽ để video nét ở phía sau đoạn này. We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. Quên lấy camera các bạn ơi.